Hello, xin chào tất cả các bạn. Có lẽ là cũng phải lâu lắm rồi thì tôi mới quay trở lại cái kiểu quay video khi mà tôi lên hình như thế này. Bởi vì trước đây thì đa số là tôi sẽ muốn ưu tiên quay video ở trên tay hơn. Bởi vì cái thứ nhất là tôi muốn mọi người tập trung vào sản phẩm. Cái số 2 nữa đấy chính là cái thời gian đấy thì tôi cũng đang chuẩn bị để làm những cái thủ tục này kia các thứ để chuyển nhà. Vậy nên là tôi cũng không có muốn lên hình cho lắm, quay kiểu trên tay thì nó sẽ nhanh hơn. Và nếu như mà các bạn thấy là cái khung cảnh nó hơi khác so với những cái video trước đây thì đúng rồi, ở thời điểm hiện tại thì tôi đã chuyển sang nhà mới rồi. Và tôi cũng sẽ có một cái video riêng nói về cái câu chuyện chuyển nhà sau. Còn video này thì nhân vật chính của chúng ta sẽ không phải là tôi hay là câu chuyện mà tôi chuyển nhà, mà sẽ là Honor 400. Có lẽ con máy này thì ở thời điểm hiện tại các bạn cũng đã biết gần như là hết tất cả mọi thứ về nó rồi, bởi vì nó ra mắt cũng khá lâu rồi đấy. Và con Honor 400 này cũng là một trong số những con máy bán khá là chạy của Honor tại thị trường Việt Nam trong năm 2025 này luôn. Tuy nhiên trong video này thì tôi sẽ nói kỹ hơn cho các bạn, nói cực kỳ kỹ luôn, bởi vì tôi cũng đã sử dụng con máy này trong thời gian cũng lâu phết rồi đấy, đối với tầm khoảng là 1 tháng, hơn 1 tháng. Thì trong video này tôi sẽ nói cho các bạn những cái ưu điểm và những cái nhược điểm về Honor 400 để cho các bạn có thể cân nhắc kỹ trước khi mua. Đối với những cái ưu điểm ấy thì tôi sẽ để dấu cộng ở bên góc phải của màn hình, còn đối với những cái nhược điểm ấy thì tôi sẽ để dấu trừ ở bên góc trái của màn hình. Đấy, intro dài thế là đủ rồi đấy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu vào video review chi tiết Honor 400 nhá. Cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về mặt thiết kế. Thì cái ưu điểm trong thiết kế của Honor 400 ấy, đấy chính là nó có một thiết kế rất là nhỏ gọn luôn. Và anh em nhìn đi, cái thiết kế của nó đơn giản lắm, nó không quá cầu kỳ và phức tạp. Hơn nữa Honor 400 có một cái điểm mà các hãng điện thoại khác không có, đấy chính là họ luôn biết cách để làm mới cái phần cụm camera như thế này. Trong khi các hãng khác nha, các bạn nhìn vào cụm camera là các bạn biết luôn đấy là điện thoại đến từ hãng nào. Như kiểu là Xiaomi thì sẽ làm to tròn, rồi Samsung thì sẽ làm dọc, hoặc là iPhone thì sẽ làm dạng kiểu bếp từ. Nhưng mà đối với Honor, các bạn nhìn một nguyên cái dòng series của họ ấy, gần như là họ sẽ luôn cố gắng thay đổi cái phong cách thiết kế camera như thế này. Nó cũng khá là giống như là cái hướng đi của Huawei luôn. Vậy nên là mỗi khi mà chúng ta cầm trên tay một con điện thoại đến từ Honor ấy, thì cái cụm camera luôn là một cái điểm nhấn, và nó gần như là luôn có sự khác biệt, luôn có sự sáng tạo bên trong đó. Đây cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi khá là thích. Tuy nhiên cái nhược điểm trong thiết kế của Honor 400 đây chính là cái chất liệu của nó lại không quá cao cấp trong cái phân khúc mức giá. Phân khúc mức giá của con Honor 400 này hình như là theo như tôi tham khảo ở cả trên Shopee lẫn cả trên những cái cửa hàng bán lẻ ấy, thì nó sẽ loanh quanh dao động tầm khoảng là từ 12 cho đến 15 triệu. Mức giá này thì cá nhân tôi đánh giá là nó không quá rẻ, nó cũng ở mức gọi là tầm trung cận cao cấp rồi. Thì các bạn có thể thấy là cái chất liệu ví dụ như là khung viền của con Honor 400 này hay là phần mặt lưng này của nó này đều được làm từ nhựa, chứ khung viền này sẽ không phải là khung viền kim loại, và phần mặt lưng thì cũng không phải là phần mặt lưng kính. Vậy nên những cái chất liệu này nó tạo cho tôi một cái cảm giác hơi hụt hẫng một tí, bởi vì rõ ràng trong cái phân khúc mức giá này nha, chúng ta có rất nhiều những cái sự lựa chọn khác cao cấp hơn về mặt chất liệu. Ví dụ như là Galaxy A56 này, Xiaomi 14T, 14T Pro, hay thậm chí là cả những con Samsung như kiểu là S24 FE hoặc là S24 cũ. Thì những cái mà liên quan đến chất liệu của nó vẫn sẽ tạo một cái cảm giác cao cấp hơn so với cả con Honor 400 này. Mặc dù là làm bằng nhựa nhưng mà cái độ hoàn thiện ở trên Honor 400 thì cá nhân tôi đánh giá khá là cao. Bởi vì như các bạn có thể thấy ở đây là tất cả những cái đường nét, từ những cái họa tiết nhỏ nhất cho đến cả những cái điểm giáp nối giữa phần mặt lưng cho đến khung viền cho đến màn hình ấy, thì tất cả đều làm một cách cực kỳ chỉnh chu và cao cấp luôn. Gần như là không có cái hiện tượng ọp ẹp hay là kiểu khe hở gì khiến cho chúng ta cảm thấy ga mắt. Vậy nên là đây cũng là một cái điểm cộng mà chúng ta cần phải nói đến. Ưu điểm tiếp theo về mặt thiết kế của Honor 400 đấy chính là nó có một cái trọng lượng khá là nhẹ. Vậy nên là cái cảm giác khi mà tôi cầm ở trên tay ấy, nó rất là thoải mái luôn. Nó không bị nặng nề giống như là những chiếc máy khác. Hình như là trọng lượng của nó về mặt thông số nó chỉ loanh quanh tầm khoảng là 180 mấy cho đến tầm khoảng 190 g ấy các bạn ạ. Nói chung là còn chưa đến 200 g. Do đó là cái cảm giác cầm nó rất là thoải mái, rất là nhẹ tay luôn. Đây là một cái điểm cộng đặc biệt đối với những chị em, hoặc là đặc biệt đối với những anh em nào mà thường xuyên lướt TikTok cầm ở một tay trong thời gian dài ấy, thì cái cảm giác cầm nắm của con này nó rất là thoải mái luôn. Và để có được một cái cảm giác cầm nắm thoải mái như thế này thì kích thước màn hình của nó cũng là một cái ưu điểm mà cá nhân tôi rất là chim ưng. Bởi vì kích thước của nó chỉ là 6,55 inch một thôi.
nó không quá to mà nó cũng không quá nhỏ. Hơn nữa là cái viền màn hình của nó mỏng đều ở cả bốn cạnh, vậy nên là về tổng thể là tất cả những cái trải nghiệm liên quan đến nhìn, liên quan đến thị giác, khi mà tôi xem phim, khi mà tôi lướt TikTok, khi mà tôi chơi game ở trên con máy này thì cái màn hình của nó đáp ứng rất tốt cái nhu cầu đó của tôi luôn. Tất nhiên nếu như mà được ấy thì cá nhân tôi vẫn có niềm yêu thích với màn hình kích thước là 6,3 inch hơn, nhưng mà thôi không sao, 6,55 inch cũng được, nó to hơn một tí thì nó cho một cái cảm giác nhìn nó tốt hơn. Nhưng mà bù lại thì rõ ràng là cái cảm giác cầm nắm của nó sẽ không thể nào gọn được bằng giống như là những chiếc máy có màn hình là 6,3 inch, giống như mấy con Xiaomi 15 với cả iPhone 16 Pro ấy. Thì tôi thích kích thước màn hình của mấy con đấy vãi, cầm nó sướng tay cực kỳ, nhưng mà màn hình của con này cầm cũng ok. Thậm chí nhá, màn hình của Honor 400 nó còn có một cái điểm cộng, đấy chính là độ sáng của nó siêu cao luôn. Hình như cái độ sáng tối đa mà con này có thể đạt được ở một vài pixel ấy lên đến tận là 5000 nit luôn các bạn ạ. Còn tất nhiên là trên thực tế nếu như mà các bạn chỉ kéo tay hoặc là các bạn để chế độ auto ấy thì nó sẽ loanh quanh tới tầm khoảng là 1800 2000 gì đấy, thì cá nhân tôi thấy là độ sáng này nó quá dư thừa, quá thoải mái để cho các bạn có thể sử dụng được ở ngoài trời mà chúng ta vẫn có thể nhìn thấy rất rõ những cái nội dung hiển thị ở trên Honor 400. Bên cạnh đó nha, thì cái phần mềm của Honor 400 còn có một vài những cái tính năng khác liên quan đến màn hình giúp cho chúng ta sử dụng một cách thoải mái hơn. Ví dụ như khi mà các bạn vào trong phần cài đặt thì chúng ta sẽ có chế độ là làm dịu mắt này. Khi mà các bạn bật cái chế độ này thì nó sẽ tự động giảm những cái ánh sáng xanh. Nhờ đó thì khi mà các bạn sử dụng ở trong điều kiện trời tối, đặc biệt là những anh em nào mà cú đêm dùng trong lúc mà 11 12 giờ đêm ấy, thì cái chế độ này là một chế độ cực kỳ cần thiết để giúp cho các bạn đỡ bị cận thị hơn. Hay là chúng ta cũng sẽ có cái chế độ là giảm độ nháy màn hình, thì cái lúc này màn hình của nó sẽ tự động điều chỉnh ở PMF. Nhờ đó thì cái tần số ở trên cái màn hình ấy nó cũng sẽ được dao động, giúp cho mắt của các bạn đỡ bị mỏi hơn. Ngoài ra còn một chế độ hay ho nữa, đấy chính là chế độ chống say xe. Khi mà các bạn bật chế độ này lên ấy thì ở hai bên mép màn hình chúng ta sẽ có những cái chấm, và nếu như mà các bạn sử dụng những cái lúc mà các bạn đi tàu, đi xe, các bạn chỉ cần tập trung vào những cái dấu chấm ấy thôi thì nó sẽ giúp cho các bạn sử dụng điện thoại đỡ bị say xe hơn rất là nhiều luôn. Cá nhân tôi thì không bị say xe, nhưng mà mẹ tôi thì chắc chắn là sẽ rất cần cái chế độ này các bạn ạ. Rồi, yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về mặt hiệu năng. Thì đây là một trong số những yếu tố mà cá nhân tôi kỳ vọng khá nhiều ở trên con Honor 400, và chắc có lẽ bởi vì tôi kỳ vọng nhiều vậy nên là khi mà tôi test thử thì tôi thấy thất vọng cũng khá nhiều các bạn ạ. Cụ thể thì trang bị ở bên trong con máy này sẽ là con chip Snapdragon 7 Gen 3, và khi tôi chấm điểm AutoTune ấy thì điểm của nó chỉ rơi tầm khoảng là hơn 800.000 điểm mà thôi. Nếu như mà chúng ta so điểm số này với những con máy khác trong cùng phân khúc mức giá ấy, thì gần như là nó thua đứt luôn các bạn ạ. Nó thua cả Galaxy A56, nó thua luôn cả Xiaomi 14T, 14T Pro. Nói chung là về mặt điểm số hiệu năng thì nó thua đứt luôn. Đó cũng là lý do vì sao nếu như mà các bạn muốn chơi game ấy thì có lẽ con máy này sẽ không phải là lựa chọn tốt nhất để cho các bạn có thể chơi game ở trong cùng phân khúc mức giá này đâu. Anh em nên lựa chọn của Samsung hoặc là Xiaomi thì chơi game sẽ ngon hơn. Thậm chí là mấy con iPhone cũ nhiều khi hiệu năng còn cao hơn cả con máy này. Tất nhiên là nếu như mà các bạn chơi những cái tựa game nhẹ nhẹ như kiểu là PUBG hay là Liên Quân thì ok, không thành vấn đề. Còn nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game nó nặng hơn như kiểu là Genshin Impact ấy thì hơi khó một tí. Anh em cố đấm ăn xôi để chơi cũng được, có nghĩa là các bạn để cái mức đồ họa thấp rồi để FPS 60 thì nó sẽ dao động đến tầm khoảng là từ 50 cho đến 60, nhưng mà cá nhân tôi thấy là nếu như mà để như vậy ấy, thì đồ họa của Genshin Impact nó khá là xấu và cảm giác chơi, cái trải nghiệm chơi nó cũng sẽ không ngon bằng. Do đó nếu như mà các bạn muốn tìm một con máy thuần để chơi game trong phân khúc mức giá này thì Honor 400 sẽ không phải là sự lựa chọn tốt nhất cho các bạn đâu. Các bạn nên lựa chọn Poco X7 Pro, các bạn nên lựa chọn Xiaomi 14T hoặc là Galaxy A56 gì đấy thì dùng nó sẽ ngon hơn. Vậy nên đây cũng là một cái nhược điểm mà chúng ta cần phải nói đến ở trên Honor 400. Còn nếu như mà các bạn chỉ sử dụng bình thường thì cá nhân tôi thấy cũng khá là ok, cũng khá là mượt mà. Trang bị bên trong thì chúng ta sẽ có là Magic OS 9 với Android 15 ở bên trong. Do đó là những cái thao tác khi mà các bạn đóng mở ứng dụng này, khi mà các bạn lướt TikTok, các bạn xem phim, lướt web thì con máy này vẫn có thể đáp ứng được nhu cầu đó của các bạn dùng khá là tốt. Ở trong thời gian ít nhất là cũng phải từ 2 cho đến 3 năm nữa thì may ra mới xảy ra hiện tượng giật lag ấy. Và có một điểm cộng nữa, đấy chính là Honor họ cam kết là sẽ update 6 phiên bản Android lớn trên chiếc điện thoại này. Do đó về mặt cơ bản nếu như mà nhu cầu của các bạn không phải là những cái gì đấy nó quá nặng về mặt hiệu năng, mà chỉ đơn giản là sử dụng một chiếc điện thoại Android cơ bản bình thường và muốn trải nghiệm những cái tính năng Android mới nhất trong thời gian dài ấy, thì con Honor 400 này với 6 năm được update Android thì chắc chắn là sẽ là sự lựa chọn cực kỳ hợp lý luôn. Ngoài ra thì ở bên trong Honor AI ấy, thì chúng ta cũng sẽ có một vài những cái tính năng AI khá là hay. Bên cạnh những cái tính năng AI dịch thuật giống như là tất cả những cái điện thoại Android khác nhá,
thì con máy này nó cũng sẽ có Circle truy xuất đầy đủ cho các bạn để cho các bạn có thể sử dụng được. Và ngoài ra còn có một cái tính năng khá là hay nữa nhưng mà tôi chưa test được, đấy chính là tính năng tự động phát hiện video thật giả. Tôi có nghĩa khi mà các bạn bật cái tính năng này lên và có một ai đó gọi video call cho các bạn, như kiểu là gọi qua Zalo hay là gọi qua Messenger, mà ví dụ như mấy cái cuộc gọi lừa đảo ở bên Campuchia ấy, thì Honor AI nó sẽ tự động phân biệt được rằng là đấy là video thật hay là video giả và thông báo cho các bạn biết luôn. Thì tôi có xem một vài người test cái tính năng này rồi thì nó hoạt động chưa gọi là tốt cho lắm. Lúc thì ok, lúc thì nó nhận diện rất là tốt nha, nhưng mà lúc thì nó lại nhận diện cái video AI đấy lại là video thật các bạn ạ. Vậy nên những cái tính năng Honor AI được trang bị ở trong con máy này thì cá nhân tôi đánh giá chỉ dừng ở mức gọi là đủ dùng mà thôi, chứ nó chưa thật sự là tối ưu cho cái cuộc sống dùng của chúng ta giống như là Galaxy AI. Ở thời điểm hiện tại AI Phone thì tôi nghĩ là Galaxy AI vẫn đang là ba nhất rồi các bạn ạ. Rồi, yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là camera. Trên thực tế nha, nếu như mà các bạn xem những cái video quảng cáo của Honor ấy thì họ quảng cáo và họ nói về camera của con máy này rất nhiều luôn. Vậy thì khi mà chúng ta chụp hình thực tế thì nó sẽ như thế nào? Điểm đầu tiên mà cá nhân tôi cảm thấy hơi tiếc một tí đấy chính là nó sẽ chỉ trang bị 2 ống kính mà thôi. Chúng ta sẽ không có camera tele ở trên con máy này mà sẽ chỉ có camera góc siêu rộng và camera chính mà thôi. Và thông qua tất cả những cái bức ảnh mà các bạn đang nhìn thấy ở đây thì khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, nó cho ra nước ảnh với độ chi tiết rất là tốt. Mà nổi bật nhất đấy chính là ảnh ở trên Honor 400 sẽ đẩy HDR và độ tương phản cực kỳ cao. Điều này giúp cho ảnh chụp nó sẽ cho ra vùng sáng với vùng tối được tách bạch rất là rõ. Nhờ đó thì những cái chủ thể ở bên trong ảnh sẽ trở nên nổi bật hơn. Đặc biệt khi mà các bạn chụp ở trong điều kiện ngược sáng hoặc là những cái vùng mà nắng gắt ấy thì các bạn sẽ thấy rất rõ cái điều này luôn. Nhờ đó thì những cái chủ thể ở trong ảnh luôn luôn nổi bật và trở nên có chiều sâu. Màu sắc ảnh ở trên Honor 400 sẽ theo hướng là nện mắt. Ví dụ như những cái bức ảnh khi mà tôi chụp nền trời này hay là lá cây này thì cái tông màu xanh luôn luôn được đẩy lên cực kỳ rực rỡ luôn. Đôi khi nó sẽ hơi quá một tí và nhìn nó kiểu giả tạo ấy. Cái này thì cá nhân tôi nghĩ là sẽ tùy theo gu của mỗi người. Nhưng mà nếu như anh em thích chụp một phát ăn luôn, không cần phải tinh chỉnh gì thì Honor 400 khá là ok. Khi mà tôi chuyển sang zoom 2x thì chất lượng ảnh nó sẽ không thay đổi quá nhiều so với cả 1x đâu. Bởi vì về mặt cơ bản thì nó cũng sẽ crop từ camera chính mà thôi. Nhưng mà nếu như mà các bạn zoom xa hơn thì cái sự khác biệt khá là rõ cả về độ chi tiết lẫn độ bão hòa đều không được duy trì ngon giống như việc là chúng ta chụp 1x hay là 2x. Khi mà chúng ta quay video trong điều kiện đầy đủ sáng ấy thì màu sắc được xử lý cũng giống như ảnh chụp luôn, nhưng ánh sáng thì sẽ có phần đẩy nhiều hơn, vậy nên phần nào đó cảm giác là video nó sẽ hơi bị sáng quá và sẽ bị cháy lẹn một vài chi tiết. Điểm cộng khi mà tôi quay video ở trên con máy này đấy chính là nó có trang bị chống rung, vậy nên là quay video đi bộ thì hoàn toàn có thể tự tin, khung hình vẫn cực kỳ ổn định. Bên cạnh đó một điểm cộng tôi thích nữa đấy chính là các bạn hoàn toàn có thể quay video trước với độ phân giải là 4K 30 fps luôn, với chất lượng cũng như là khả năng thu âm sẽ giống như video này. Quay được 4K 30 fps. Chất lượng hình ảnh tất nhiên là nó sẽ nét hơn rất nhiều so với Full HD rồi. Wow. Đây là quay chắc là xuôi sáng này, ngược sáng này. Đấy, các bạn sẽ thấy là nó sẽ cố gắng lấy vùng sáng ở gương mặt nhiều nhất. Đằng sau là nó sẽ cháy hết luôn, vùng trời là cháy hết luôn. Chuyển sang điều kiện khó hơn đấy chính là chụp đêm thì chúng ta sẽ có hai hướng. Một là để auto đo sáng tự động thì ảnh nó sẽ cho ra khá là ok, chi tiết lên ổn nhưng mà vùng tối vẫn sẽ bị ám xanh, những cái nơi có bóng đèn sẽ bị lóa hơi nặng. Hướng số 2 đấy chính là khi mà các bạn chủ động lấy nét chủ thể bằng tay thì lúc này ánh sáng nó sẽ biến mất luôn, giống như là văn của Ngô Tất Tố vậy, tức là tắt đèn đấy các bạn ạ. Chỉ duy nhất cái thứ mà các bạn lấy nét thì nó sẽ sáng lên thôi. Ví dụ như là những cái bóng đèn hoặc là những cái biển hiệu Emax mà tôi chụp ở đây. Và đặc biệt là các bạn không nên chụp zoom ở trong điều kiện này bởi vì chất lượng ảnh nó sẽ bị giảm đi ít nhất là 50% ở tất cả mọi yếu tố luôn. Còn nếu như mà chúng ta quay video ở trong điều kiện thiếu sáng thì cá nhân tôi thấy cũng khá là ok. Noise sẽ dừng ở mức chấp nhận được, ánh sáng không quá gắt và độ chi tiết thì vẫn được duy trì. Khung hình thì đôi khi hơi bị rung lắc một chút nhưng mà sẽ không ảnh hưởng quá nhiều với chất lượng video của chúng ta đâu. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về camera của Honor 400. Bây giờ sẽ là những yếu tố khác. Đấy chính là pin cũng như là tốc độ sạc. Thì đây là một cái điểm cộng bởi vì viên pin được trang bị ở bên trong Honor 400 bán tại thị trường Việt Nam sẽ là viên pin với dung lượng là 6.000 mAh chứ không phải là chỉ hơn 5.000 mAh giống như là những cái phiên bản bán ở các thị trường khác. Nhờ đó thì cái thời gian sử dụng pin ở trên con máy này nó phải gọi là cực kỳ trâu bò luôn. Nhất là khi về mặt cơ bản cái hiệu năng của con máy này nó cũng không quá mạnh. Vậy nên là về mặt cơ bản với những cái tựa game mà tôi chơi ấy, thì con máy này tụt pin nó cũng không quá nhanh đâu. Trung bình các bạn hoàn toàn có thể sử dụng trong cả một ngày dài với Honor 400 luôn cũng được. Còn về tốc độ sạc thì chúng ta sẽ được trang bị công suất sạc nhanh tối đa là 80W. Công suất này thì nó cũng khá là tương đồng so với cả những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá rồi, giúp cho anh em chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm cắm sạc vào thì cũng chỉ mất đâu tầm khoảng là 40 cho đến 45 phút là các bạn đã có thể đầy pin để có thể tiếp tục sử dụng trong ngày tiếp theo với Honor 400. Và còn một cái điểm cộng khác nữa đấy chính là cái củ sạc được trang bị bên trong hộp của Honor 400 sẽ là củ sạc với công suất là 100W luôn các bạn ạ. Uầy, quá là xịn luôn.
Mặc dù con máy này sạc tối đa có 80 thôi, nhưng mà Honor họ hào phóng đến mức là cho chúng ta hẳn củ sạc 100W dùng cho nó sướng. Đấy, đây là một cái điểm mà cá nhân tôi rất là thích luôn. Còn về loa của Honor 400 ấy thì cá nhân tôi đánh giá là nó sẽ chỉ dừng ở mức tạm ổn mà thôi. Loa của con máy này nó vẫn có bass nha, nhưng mà bass của nó chỉ dừng ở mức là hơi yếu. Vậy nên là nếu như mà các bạn nghe những cái thể loại nhạc mà nó giật, nó thiên về bass nhiều ấy, thì con Honor 400 này nó sẽ không đáp ứng được đâu. Nó sẽ hợp cho những anh em nào mà sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau. Ví dụ như là vừa chơi game, vừa nghe nhạc này, rồi vừa nghe podcast, nghe YouTube, xem phim, thì con máy này nghe khá là ổn, nghe tạm được. Chứ còn nếu như mà các bạn muốn nghe nhạc hay, các bạn muốn kiểu chuyên về nghe nhạc ấy, thì con máy này bass của nó cá nhân tôi đánh giá là hơi yếu, vậy nên là cảm giác nghe nó sẽ không được đã cho lắm. Một vài những cái điểm cộng hay ho khác được trang bị ở trên Honor 400 cũng là cái điểm mà tôi rất là thích ở trên những cái dòng điện thoại đến từ Trung Quốc luôn. Đấy chính là chúng ta sẽ có cổng hồng ngoại phía đằng trước này để cho các bạn có thể điều khiển được những cái thiết bị điện tử trong nhà, ví dụ như là điều hòa hay là tivi các kiểu. Và trang bị số 2 đấy chính là các bạn hoàn toàn có thể tích hợp thẻ NFC vào bên trong con máy này luôn cũng được, để có thể sử dụng cái thẻ đó cho thang máy này, hay là sử dụng để thẻ xe các thứ. Cá nhân tôi cũng đã thử tích hợp cái thẻ nhà của tôi vào trong con máy này, nhưng mà chả hiểu sao mẹ cái thẻ nhà của tôi tích hợp vào con máy này lại không sử dụng được các bạn ạ. Thì anh em nào mua Honor 400 về thử tích hợp thẻ nhà vào xem có dùng được hay không nhá. Có khi là bởi vì cái thẻ nhà của tôi đều nên là không sử dụng được, còn thẻ nhà của anh em sử dụng ở Vinhome các kiểu dùng được thì sao. Nên là cái này anh em test được thì anh em cứ để lại ngay dưới phần bình luận cho tôi nhá. Rồi, và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Honor 400. Trong video này thì nó có khen, có chê, tất cả đều xuất phát từ cái trải nghiệm của tôi và hoàn toàn không có một cái đơn vị nào dí súng vào đầu tôi bắt tôi phải nói theo kịch bản cả. Vậy nên là anh em hoàn toàn có thể yên tâm về những cái trải nghiệm mang tính chất cá nhân của tôi. Và tất nhiên là những cái trải nghiệm này nó chỉ là ý kiến cá nhân của tôi dựa vào những gì tôi sử dụng con máy này trong suốt hơn 1 tháng trời vừa rồi làm điện thoại chính luôn. Nên là nó có thể đúng với người này và có thể không đúng với người kia. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Sau video này thì các bạn có cảm nhận như thế nào về Honor 400? Trong phân khúc mức giá từ 12 cho đến 15 triệu thì các bạn có lựa chọn con máy này hay không? Hay là các bạn sẽ lựa chọn những con máy khác? Thì các bạn đừng quên để lại ngay dưới phần bình luận của video này nhá. Giải thích cho các bạn vì sao mẹ quay đến bây giờ trời tối mù mà tôi đéo bật đèn lên cho nó sáng, thì bởi vì nhà tôi đang đéo có điện các bạn ạ, thề cay vl. Vậy nên là lúc nãy quay thì trời nó sáng, nhưng bây giờ 6-7 giờ tối rồi nên nó hơi tối một tí, anh em thông cảm nhá. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.